Hello cả nhà, nay cuối tuần nên là tạt qua nhà ông bạn, vừa cà phê vừa ngắm cá. Rảnh rỗi sinh nông nổi lên cũng đu theo mấy đứa trẻ lướt Face hóng biến. Bỗng đọc được bài viết về người giàu hay quá, định lưu lại. Sau truyền cho con cháu thì thằng bạn nó bảo lưu làm gì, sau đầu 2 thứ thóc, quên không nhớ nổi đâu. Rảnh thì làm thêm cái chuyên mục câu chuyện cuối tuần trên kênh, sau có cái mà vừa nghe vừa ngồi ngắm cá cho viên mãn. Nghe thì cũng hợp lý. Vậy ok boy, triển luôn cho nóng. Câu chuyện nó như thế này anh chị em ạ. Ngồi cà phê sáng với mấy ông anh, một ông đi Mercedes đến sau. Trước cửa quán có đúng chỗ trống đủ đỗ xe. Như một bác đi cắp đang tấp vào nghe điện thoại. Ông Mercedes đỗ sau đít bác cắp, cứ thế đợi. Một lúc bác cắp cũng gọi điện xong, nổ máy đi tiếp. Ông anh mới từ từ đỗ xe vào quán. Sao không bấm còi? Người ta đến trước, mình đến sau mà, thì phải đợi thôi. Đâu phải mình đi ô tô thì có quyền đuổi người ta. Tay Mercedes này là công tử Sài Thành, ăn chơi bạc mạng, chưa thấy kém phân ai về khí chất. Khen hắn ở cái khí chất chính là từ những thứ tưởng nhỏ nhặt như thế, chứ không phải cái đồng hồ tiền tỷ hay những chiếc sơ mi nghìn đô. Vẫn ông Mercedes kể chuyện đợi chờ tử tế ở Sài Gòn. Hôm ấy hắn ngồi nhậu, xế trưa nắng gắt, mệt mỏi nhìn sang đối diện, thấy một ông đi SH phóng về. Đến cửa nhà thì khựng lại. Dưới mái hiên có chút bóng râm. Nhà ông SH, mấy chị hàng rong đồng nát đang che nón ngả lưng. Ông SH khẽ khàng dựng chân chống xe đấy, sang quán trà đá bên cạnh, kêu ly trà đá ngồi hút thuốc. Chừng nửa tiếng sau, mấy chị quăng gánh lục tục gọi nhau dậy, lại quay quả mà đi. Lúc ấy ông SH mới mở cửa dắt xe vào nhà. Chuyện này ông Mercedes kể nhiều lần, lần nào nghe xong cũng xúc động. Thứ xúc động vặt của mấy tay đại gia thứ thiệt, thương cần lao kiếm ăn vất vả ngoài kia. Đợi nhau là thứ cuối cùng mà đất này còn có thể làm, dẫu nhiều khi không biết đợi ai và đợi để làm gì. Mỗi ngày mình đợi con đi học 2 tiếng đồng hồ, hoàn toàn không nóng vội. Bởi vì 2 tiếng sau, thằng bé bước ra và đã trưởng thành hơn một chút. Nhiều tuần một chút như thế, mình không còn cơ hội đợi để dắt tay nó nữa. Đơn giản vì nó đã lớn rồi. Cho nên đợi là thứ đẹp và tử tế. Đợi không hẳn phải vì người, mà chính là mình. Đợi để giữ được cái bình ổn, cái tín nghĩa của mình. Mình tin là thế. Kết chuyện, các cụ có nói đừng bao giờ dạy người giàu cách tiêu tiền. Ghét giàu thì không giàu nổi. Ngày xưa mình cũng vậy, xem lắm phim thấy nhà giàu toàn chuyện này chuyện kia xấu lắm. Đâm ra thấy giàu mà như vậy thì giàu làm gì. Đó là sai lầm. Sau này phải dạy con cái. Giàu không sai, mà sai là tính cách của một số người giàu mà thôi. Hay như giới trẻ hay nói, người có người rít, người rát vậy. Nên phấn đấu để giàu có và có cốt cách của người hiểu biết thì lúc đó quá tuyệt vời. Nhiều nhà giàu con cái vẫn ngoan ngoãn, có lễ nghĩa, khiến nhiều người ngưỡng mộ. Rồi từ ngưỡng mộ có động lực phấn đấu để thay đổi cuộc sống. Đó mới là bản chất của xã hội. Người mạnh thì luôn có lợi thế, nhưng nếu yếu mà biết phấn đấu thành mạnh thì đó là cái kết viên mãn của một đời người. Hay như chúng ta thường nói, còn trẻ cố gắng phấn đấu, sau này về già có cái mà kể cho con cháu. Lắm khi có mấy đứa nói với mình, mua con cá vài triệu làm gì, để tiền mua cái khác hữu ích hơn. Nhưng mình nghĩ đó là sở thích, đó là đam mê của tôi. Nó cũng là động lực để tôi cày cuốc kiếm tiền. Sau này có con, cứ chiều về vợ chồng con cái lại ngồi nhâm nhi tách trà bên hồ, cho cá ăn, rồi kể cho con nó nghe về sự tích của bố nó. Điều đó thật thú vị. Lắm anh chị em có đam mê vườn tược cũng vậy. Cuối tuần là cả nhà lên sân thượng thu hoạch hoa quả, nói cười vui lắm. Nói tới đây lại nhớ một câu của một ông nào đó: đời ngắn lắm, hạnh phúc tìm đâu xa, nó ở ngay cạnh bạn. Ok, cảm ơn anh chị em đã theo dõi video. Anh chị em có yêu quý thì hãy like và đăng ký kênh
để Long có động lực ra nhiều video chia sẻ tới anh chị em nhé. Chúc anh chị em cuối tuần vui vẻ và hạnh phúc cùng gia đình bên Hồ Coi yêu quý. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video lần sau.